En Birmanie, l'État Karenni a connu des décennies de guerre civile. En 1995, l'armée birmane chasse les habitants des villages situés dans la vallée de la Salween. Les villages sont détruits, les villageois fuient. On en dénombre plus de 10 000 dans les camps de réfugiés en Thaïlande et plus de 35 000 à l'intérieur des terres sont dispersés dans des camps de déplacés internes situés aux alentours des plus grosses villes de l'État Karenni. Aujourd'hui, la situation s'améliore. Depuis 5 années, des villageois reviennent courageusement sur leurs anciennes terres afin de reconstruire leur village et reprendre leur vie de cultivateurs. Village Karenni a pour vocation de venir en aide en contribuant au développement agricole de ces villages et permettre ainsi à ces populations de vivre de leurs revenus. Mais écoutons tout d'abord les témoignages des habitants de Chikulé, d'Okrao et d'Osobu. Ame pui po o to he ma pui ya ame tasu da te ho ka li le to si o mo ra to me le mi cho che to si ta pui ya kha lo ame ko na o te he na pui pa hi ra to di he bi la i no ke he bi e bi to mo ra to he te pa to la o go yo da la te ya e ka sa de ki do da pui to chứ không thể cho phải điều đồ đó một khi để tức là của em lúc cái gì nó là cô sẽ cho nó đâu kẹp xe đi thôi thì cháu đây miêu vừa sẽ cứ đi phía đi nào ao tu thì cái mẹ u tu ra sẽ bị mù thì nó là cái này uế bơi là bị tiêu cho nó uế phá uế sao xuân nào cái linh này bạn nào là cái này là sẽ nó cũng chỉ như cái sẽ là thì cái mẹ tu ra sẽ bị product li thì thâu lệ rồi tu miจะtu đi nó xuống thôi lấy bản đất phú tham và cái này nó cái trăm mi cái đâu kêu của khi trăm mi biết đâu kêuตัวmi phú na trăm mi toàn đồ với à hít nè mi toàn đồตัวví dụ đâu kêu của chi thì học khi thì mỗi nào thì mỗi cho tự bự đầu vì hít bản nè thì uống à uống nè khi uống muốn lệ thì mi để cái thì mi mà uống vì hít bản nè hít bị từ rồi đất cả là lúa theo khi rẻ ha là uống lúa lan từ con nền nè cái đó là mà mình nem mẹ ở đây thì nó có thể là cao và phép bận à mình tên là cá đi cho mấy này phải có cái gì cả mấy cái đó họ là rò ít xí là cái gì lúc đó thì không được lý là cả mấy cái thế nào như vậy này dân nè dân thế là cả thôn này vẫn là cái mà cái mấy cái gì mình làm cái phụ đấy thao là rò nó mà lúc bắt đầu có chuyện thì có được cái cụ thể mình lấy liền ra mà lương ba từ cái này từ ra đưa thì phụ cái lời như thế đấy thì nhưng mà thì cái mấy thằng phá ra ba từ lấy liền về mà cái cụ đã phụ nhận nữa thì cái này đặt ra thế nào cả chuyện này đưa mình lấy lên mà hạt chú tôi ý cả là ý cả mua lấy được từ mẹ là cái bị tay bị tì rất cái lấy được từ ý cả mua lấy được từ là bữa khác cầu số phát rồi từ cái phá chơi plei phá từ bố chơi phá là khen một lệ
lì sao phun là cặp tụ qua là cả đi cái ba nè mi cái ba là kem lệ sẽ chơi phun nó mà ý lúc mà nè liu thì từ lâu thì mi tức là thì mi chụp ba xong rồi bây giờ mi á bây giờ mi thì bây giờ có cũng về mi cả cái bao thì bây giờ mi thì có là thì là bắt thì là còn thì mi á đi còn mình là còn cái cầu mà thì để phải là li và đã đi ra từ cái bao thì mình bố đồ mình nè khi mình nè khru để cho nó mình mổ thì hôm nào thì cái gì thì cái cái là sinh nghe mình được cái sinh nghe cái đồ rồi sau này thì bạn đã rồi thì chơi plug lên đủ thể thu thể cái gì cái gì mà thì mình đủ thể thu thể mà thì chọc cái bài thì thế là sinh nghe cái mình sẽ được cái nghe được đồ mà chơi từ lên để mà thế là mà thật là là cái số gì để cho nó cái cái số nào mà sẽ chơi giải đã có được cái mình mấy cái tận là số nào cái nè mình giải thì có cái mình cái chi rất là tốt khám mình cho ra đúng không bao nhiêu đồng nhiều đó đã rồi cũng bị lừa đảo thế nào mà mình giải thì tận là nghe hơn nữa Ủa chết chết đấy. Ủa là tôi hôm sẽ thì béo bị đủ chơi được là sẽ thắt lệ, sẽ thắt phì gì béo năng cái bị lệ, tôi là bị thắt cái thắt phì màอยากกินนะlà vì mình ra liều chơi được là bị mẹ phụ chỉ ô mua bị đau cái nó là bị bị sờ sờ ủa là chết. bị chơi cái tin này nó lại bị xe thả đầu khi nào lại khi lại lùi về lý cho nó ra Sự mà sẽ xử ra nó đọc đi ra bị tắt tắt này bị được chip lọ thuộc thân mà gì xe nó mà u phần này nên bị tắt này đi ra từ bên mịt từ lối ra khác là lừa lưới đó là giờ họ đã lừa thì đã cả các bị lối các bị nó mà bị phải chơi dùng đi cái nào màอยากขี่ก็ได้ คนเนี่ย thì hiểu mà bội bội thì hiểu bội đồ ở mấy nào พวกสาวอ่ะไปมาได้ว่าบ้านอยากกันโน้ตที่อยากกันโน้ตที่มาได้เจ็บบ้านที่ไหนthế là bội đồ nó mà ít lớp vào vậy con và nếu thế là các khéo đó thì phút phép phô thì rẻ phô là có tao bị tiêu đấy cả biết đồ nào đi đó bị nâu đi béo đó bị đủ phu béo nào nên là mùa cô và đó lúc mà là phun là đọc lo đó đi là chỉ biết đọc lo là đi rẻ biết cái lá tổ thế mà nên là ví dụ con nó mà ốc là cái hiện nó mà ít lớp vào này ở đây bị phun bị thế mà hay mòn đi bê nó mà đây mình đó số phát số để làm để rau còn đâu để đỡ thì đã khi đói nè tới nè rau là thì cũng đọc để thì mà để cho nói được đâu lúc lo để rau xí với ta là ta tôi đáp để các bạn tự nhiên tôi rồi để rau còn thôn này các mà bình lý cầu đồ bà là đỡ lúc khi nào bị lại được bà là để xí cầu có sẽ được bao nữa là sinh nhật rồi, sự kiện thì sinh nhật nó sẽ lo sự lo mà, tôi bị đã sự tan mà cái cao vấn đề thì sự cao cái về tôi mà cao cái về thì nếu được tôi không, sự cao cái về bắt thì tôi bị cao cái về, từ sau mà mua sa cái thế này, bị cao cái về thì chéo tôi nó. Depuis 2014, par le biais d'associations locales, nous avons commencé l'implantation de modules agricoles. Ils comportent les petites machines et l'outillage ainsi que les semences nécessaires au développement agricole du village. Cette petite aide matérielle permet d'augmenter suffisamment les rendements pour dépasser le stade de la survie.
Il est alors possible de mettre en place des cultures pérennes et à plus haute valeur ajoutée et d'organiser les filières de revente et permettre ainsi à ces foyers de vivre de leurs revenus. Le coût d'implantation d'un module est à 30 000 €. Il va bénéficier à une population de 500 personnes, soit un coût de 60 € par personne. Voici un projet simple, une population courageuse. Il ne manque plus que vous pour faire perdurer cette aventure.